Xin chào, hôm nay Lật Án sẽ chia sẻ với các bạn về một trong tứ đại kỳ án chấn động Hồng Kông một thời cho tới nay vẫn không có lời giải đáp. Câu chuyện xảy ra ở Vịnh Đồng La. Đây là một khu vực và một vịnh trên đảo của Hồng Kông, nằm trên biên giới của các quận phía Đông và quận Wan Chai. Đây là một trung tâm mua sắm, giải trí và văn hóa lớn ở Hồng Kông, với một số trung tâm mua sắm lớn. Giá thuê tại các khu vực mua sắm của vịnh Causeway được xếp hạng đắt nhất thế giới. Cuộc sống nhộn nhịp là thế, nhưng vào một ngày đột nhiên xuất hiện một mùi hôi thối kỳ lạ khiến người dân cảm thấy khó chịu. Sau khi truy tìm được nguồn gốc của mùi hôi thì phát hiện ra hai thi thể người đang phân hủy rất mạnh. Vậy nguyên nhân từ đâu? Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đẩy lùi thời gian quay trở lại ngày 31 tháng 3 năm 1984. Đêm ngày 30 tháng 3, ông Lin sống tại phòng A3, tòa nhà chung cư Elizabeth vô cùng khó chịu vì mùi đặc biệt xuất hiện trong ngôi nhà gần đây. Lúc đầu, hai vợ chồng nghĩ đó là mùi từ gió biển, dù sao nhà họ cũng gần biển. Trước đây thỉnh thoảng có mùi lạ nhưng sau đó nhanh chóng biến mất. Chỉ lần này, vài ngày sau, mùi hôi thối không những không biến mất mà còn bốc lên nồng nặc. Ông thậm chí sau nhiều lần vệ sinh, lau chùi lại nhà cả nhưng mà mùi hôi vẫn còn vương vấn. Đến hôm nay, vợ chồng ông lại hoảng sợ vì mùi hôi đấy nên bắt đầu đi tìm, loay hoay tìm mãi cuối cùng tìm thấy nguồn gốc phát ra mùi hôi là từ bồn cây hoa ở phòng A2 bên cạnh. Mặc dù phòng A3 và A2 là hai phòng khác nhau nhưng các bồn hoa hai ngoài cửa sổ hai bên thông nhau, chỉ có một vách ngăn ở giữa. Phía dưới vách ngăn này có lỗ thoát nước chảy qua bồn hoa hai bên. Vì vậy, hai vợ chồng mở cửa sổ, kiểm tra đồ lặt vặt trong bồn hoa thì phát hiện có một chiếc khăn màu trắng mà họ đã đặt ở bồn hoa bên cạnh. Chiếc khăn đã thấm ướt một ít chất lỏng đen xì và bốc ra mùi thối, rất kinh tởm như là mùi rác thải. Hai vợ chồng cảm thấy có gì đó không ổn nên tiếp tục thăm dò thì phát hiện ở lỗ thoát nước trên bức tường ngăn của bồn hoa có một ít chất lỏng màu đen như máu bên nhà hàng xóm rỉ ra. Nhìn thấy cảnh này, cặp vợ chồng rất sợ hãi lùi lại và vội vàng gọi điện báo cảnh sát. Ngay sau đó, cảnh sát đã đến hiện trường. Sau khi biết được tình hình từ vợ chồng ông Lin, họ lập tức đến gõ cửa phòng A2 nhưng gõ một hồi lâu vẫn không thấy ai trả lời. Cảnh sát đã liên lạc với chủ sở hữu là cô Lin, nhưng cô Lin khai rằng căn nhà đã được cho thuê rồi nên cảnh sát đã lấy được chìa khóa dự phòng từ văn phòng quản lý tòa nhà để vào phòng. Cánh cửa mở toang, bên trong phòng bài trí đơn giản và trống trơn. Máu đen chảy ra từ lỗ thoát nước của bồn hoa ở phòng A3, còn bồn cây hoa ở phòng A2 thì được bịt kín bằng lớp bê tông. Tất cả đều thấy không ổn. Cảnh sát lập tức phong tỏa hiện trường, sau đó mời 3 công nhân đến mang các công cụ như cuốc, búa lớn dùng để đào đất ra khỏi bồn hoa. Bồn hoa này rất lớn, dài 2,5 mét, rộng 0,3 mét và sâu 1 mét. Rõ ràng là có ai đó định chôn thứ gì đó vào trong cái bồn hoa, rồi phủ thêm một lớp bê tông và đất. Công nhân bắt đầu từng cạy ra từng lớp, mùi hôi thối ngày càng nồng nặc. Sau khi nghe cảnh sát tại hiện trường nói rằng có thể có xác chết trong bồn hoa, 3 công nhân không khỏi hoảng sợ, không chịu khai quật nữa và bỏ chạy ngay tại chỗ. Cuối cùng cảnh sát đã phải gọi lính cứu hỏa đến để giúp đỡ. Vào khoảng 3 giờ chiều ngày 31 tháng 3, họ đã cạy mở chiếc bồn cây hoa được phủ bằng 2 lớp đất dày và đào ra được 2 thi thể. Sau khi đào được lớp đất lên 2 thi thể lộ rõ hơn, cảnh sát có mặt tại chỗ bàng hoàng, thậm chí có người nôn mửa ngay tại chỗ. Cả 2 tử thi đều sưng tấy, nát bét, máu đen chảy nhiều, khó xác định được nét mặt, tuổi tác và đang trong giai đoạn phân hủy mạnh. Cách đặt 2 thi thể cũng rất lạ, 2 tay bị trói chặt sau lưng, họ bị xếp chồng lên nhau trong bồn hoa theo kiểu 69 đầu và chân đối diện nhau. Các thi thể được bao bọc bởi nhiều lớp vải trắng đã thấm máu, giống như 2 xác ướp. Một chiếc dây xích bằng đồng được buộc chặt tay, một chiếc khăn tắm được quấn quanh chân nạn nhân. Và một trong những xác chết có 4 chiếc chìa khóa trong miệng, một trong số đó là chiếc chìa khóa của khóa còng tay của anh ta. Theo như tôi tìm hiểu, phương thức mai táng bằng vải trắng này là của người Hồi giáo, với mục đích tiến đưa linh hồn và thể xác về với Thánh Allah. Không biết vụ án có liên quan gì đến đạo này hay không? Dưới đáy bồn hoa, cảnh sát còn tìm thấy một cái búa để gây án, một cái tuốc nơ vít, một đống tạp chí giải trí bằng tiếng Trung và tiếng Anh, 2 lon bia và 2 lá bùa xanh.
Bác sĩ pháp y tại hiện trường bước đầu xác nhận hai người tử vong là nam giới trung tuổi, trên người có vết thương rõ ràng, trên cổ có vết ấn, máu khắp người, bụng phình to. Vài ngày sau, báo cáo khám nghiệm tử thi cũng xác nhận rằng dạ dày của người chết có chứa thuốc ngủ, và cảnh sát suy đoán rằng hai nạn nhân đã bị cưỡng bức tiêm ma túy rồi siết cổ đến chết. Họ đã chết trong hơn 10 ngày nhưng dưới 1 tháng. Không chỉ giấu xác một cách kỳ quái mà phương thức giết người của tên sát nhân cũng cực kỳ tàn ác và đáng sợ. Theo lời kể của cô Linh chủ căn hộ, vào đầu tháng 3, một Hoa kiều Indonesia tên là Abdul Kam đã liên lạc với cô. Người kia xưng là doanh nhân và thuê căn hộ của cô được 3 tháng với giá thuê hàng tháng là 8.000 nhân dân tệ. Anh ta cũng đang sống với hai người đàn ông Indonesia khác. Cảnh sát còn biết được từ ban quản lý tòa nhà rằng Abdul đã không được nhìn thấy kể từ khi anh ta rời khỏi tòa nhà vào ngày 20 tháng 3. Về phần hai người đàn ông Indonesia, họ đã biến mất trước đó. Vào ngày 11 tháng 3, có người dân sống gần đó nghe thấy tiếng cãi vã trong phòng A2. Một giọng nam kêu cầu cứu. Sau đó một phụ nữ khác hét lên bằng giọng địa phương: "Đừng làm thế, đừng làm thế này." Những người dân sống ở tầng dưới tòa A2 cho biết, khoảng ngày 15 tháng 3, họ nhiều lần nghe thấy tiếng gõ cửa từ trên lầu xuống. Một số cư dân thấy một nam một nữ dùng thang máy để chở xi măng và các vật dụng lên lầu. Người ta hiểu rằng cả hai đều có nước da ngăm đen và trông không giống người dân địa phương. Trước sự việc này, cảnh sát nghi ngờ rằng vào khoảng ngày 15 tháng 3, Hoa kiều Indonesia tên Abdul đã giết hai người đàn ông và bỏ trốn vì sợ gây án bị bắt. Abdul cũng có thể có một đồng phạm nữa là một người phụ nữ. Sau khi tìm kiếm bằng chứng tại hiện trường vụ án, cảnh sát tìm thấy một tấm thẻ trong khối bê tông có in dòng chữ FLUO Commodity Private Ltd. Sau khi xác minh, đây là một công ty của Singapore. Sau khi xét nghiệm các mẫu dấu vân tay và chụp X-quang nha khoa, vào ngày 4 tháng 4, ngày thứ 5 sau khi vụ việc xảy ra, cảnh sát xác nhận được danh tính nạn nhân. Hai nạn nhân được xác định là George C.E. Gun Cheng 27 tuổi và anh trai là Steven C.E. Gun Pha 32 tuổi. Cả hai là người Singapore và là người thừa kế của một cửa hàng buôn bán trang sức quý nổi tiếng trong vùng. Gia đình C.E. có vị thế nổi tiếng ở Singapore và cha của họ C.E. Mei Sinh là một huyền thoại địa phương. Năm 1953, ông thành lập một cửa hàng trang sức mang tên Million Gold Juang. Đến những năm 1980, ông đã mở 7 chi nhánh. C.E. Mei Sinh giao quyền quản lý các chi nhánh này cho 8 người con, trong đó anh cả C.E. Gun Pha và anh thứ ba C.E. Gun Cheng là người hoạt động nổi bật nhất. Quan hệ giữa hai anh em cũng rất tốt. Người anh cả C.E. Gun Pha kết hôn năm 1983, thời điểm xảy ra án mạng mới được nửa năm. Anh em nhà C.E. không chỉ quản lý tốt Million Gold Juang mà còn thành lập Fulu Commodity Private Ltd. Vào năm 1982, tập trung vào đầu tư vàng và kinh doanh vàng tương lai, thường xuyên đi và đến Singapore, Hồng Kông và Macau. Sau khi nhập cảnh vào Hồng Kông vào ngày 28 tháng 2, hai anh em đã nghỉ tại khách sạn Royal Garden ở Simsasui và đến đó từ ngày 2 tháng 3 không rõ tung tích bọn họ. Cảnh sát sau đó cũng không tìm ra hành lý của hai nạn nhân. Cảnh sát Hồng Kông ngay lập tức liên lạc với cảnh sát Singapore để cùng nhau điều tra. Bằng cách kiểm tra đoạn camera ở lối vào của tòa nhà trước khi xảy ra vụ án, cảnh sát xác nhận hai anh em nhà C.E. đã tự mình bước vào tòa nhà Elizabeth mà không hề bị ép buộc. Ngay cả nhân viên bảo vệ đang làm nhiệm vụ lúc đó có thể chứng minh. Vậy làm thế nào mà hai người con trai của doanh nhân Singapore giàu có lại chết thảm thương trong bồn cây hoa đổ bê tông của một tòa chung cư tại Hồng Kông? Rõ ràng, Abdul, một Hoa kiều Indonesia thuê phòng A2 vào thời điểm đó có vẻ như không liên quan gì. Tuy nhiên, sau khi điều tra sâu, cảnh sát phát hiện không chỉ tên của Abdul là giả mà cả hộ chiếu của anh ta cũng là giả mạo. Và người Indonesia còn lại có thể là anh em của anh ta. Sau khi vụ việc xảy ra, cả ba Abdul đã biến mất không dấu vết. Cảnh sát còn cho rằng Abdul rất có thể là một doanh nhân thật sự.
Một số manh mối chỉ ra những chuyến đi thường xuyên bất thường đến Hồng Kông của hai anh em nhà CIA trong 3 tháng trước khi họ bị sát hại. Có thông tin cho rằng công ty do hai người thành lập ở Hồng Kông hầu hết khách hàng là người Indonesia. Trước đó, cả hai đã thua lỗ rất nhiều trong việc kinh doanh đầu cơ vàng, nghi ngờ bị một người Indonesia lừa gạt. Sau đó, họ mới biết người này đến Hồng Kông. Anh em nhà CIA không quản ngại, đã nhiều lần đến Hồng Kông để đòi nợ nhưng không ngờ lại bị cuốn vào một âm mưu giết người. Cảnh sát Singapore cho biết vụ việc này còn có một khả năng khác liên quan đến tranh chấp và thế lực băng đảng. Anh em nhà CIA rất nổi tiếng ở Singapore, thường xuyên la cà trốn vui chơi, rất có thể đã chọc tức những người mà lẽ ra không nên khiêu khích. Cụ thể là tham lam những người phụ nữ không nên tham lam nên đã bị giết chết. Ngoài ra, thông tin do cảnh sát Singapore cung cấp còn tiết lộ một khả năng khác. Người con trai thứ ba CIA Wun Cheng bị gài bẫy ở Hồng Kông và bị bắt cóc. Anh cả CIA Wun Pha sang Hồng Kông trả tiền chuộc nhưng anh ta một đi không trở về. Ngày 2 tháng 3, những tên bắt cóc đã đe dọa người nhà nạn nhân trả vài triệu đô la Sing để đổi lại sự an toàn cho hai người con trai. Giữa tháng 3, bọn chúng còn gửi đoạn ghi âm cùng vài bức ảnh chụp cánh tay bị tra tấn nặng nề của hai anh em người Singapore để gây sức ép lên gia đình CIA. Tuy nhiên, khi khám nghiệm tử thi, ảnh sát cho rằng cánh tay trong những bức ảnh là giả vì tay của các nạn nhân không có dấu vết bị tra tấn hay đánh đập. Thậm chí, người nhà CIA đã gửi cho những tên bắt cóc 1 triệu đô la Sing nhưng đến cuối cùng hai anh em vẫn chết. Cũng có suy đoán khác rằng anh em nhà CIA đã chết trong cuộc tranh giành nội bộ của gia đình với 5 người con trai và 3 người con gái của gia đình họ CIA. Bọn họ mâu thuẫn về việc phân chia công việc kinh doanh Jin Choang của cha họ. Khi cảnh sát Hồng Kông điều tra ở Singapore, gia đình CIA lại tỏ ra thờ ơ thái quá, không quan tâm từ đầu tới cuối. Cho dù đó là một vụ đòi nợ hay một âm mưu liên quan đến tranh chấp phụ nữ và thế lực băng đảng, hay đấu đá nội bộ thì tính chất vụ án cũng quá ghê rợn. Theo những ý kiến cá nhân của tôi, thủ phạm của vụ giết người chính là những vị khách người Indonesia thuê căn hộ. Đất nước Indonesia lấy tôn giáo chính là Hồi giáo, đa số người dân ở đây theo đạo Hồi. Người Indonesia luôn luôn quan niệm có một thế giới vô hình cho những linh hồn luôn tồn tại song song với thế giới người sống và họ tin rằng sau khi chết, con người sẽ được trở về với Thánh Allah. Việc tiến hành tang lễ cho người chết được tiến hành theo luật Islam giáo. Khi một người Muslim gần kề cái chết trong những hơi thở cuối cùng với những người xung quanh phải đọc thuộc lòng Surat Yasin. Sau khi chết, những người thân trong gia đình sẽ tiến hành tắm rửa cho người chết, trong đó theo quy định của luật Islam trừ người vợ hay chồng của người chết, thì chỉ người đàn ông mới được tắm cho người đàn ông đã qua đời và ngược lại chỉ người phụ nữ mới được tắm cho người phụ nữ đã qua đời. Sau khi rửa, cơ thể người chết được bọc trong tấm vải trắng. Điều này vô tình trùng khớp với tính chất của vụ án. Rồi người ta tiến hành cầu nguyện do một imam chủ trì được gọi là Salat al-Janaza. Mục đích của việc cầu nguyện là để ân xá cho người chết và các tín đồ đã chết. Tuy nhiên ở đây tôi không biết hai lá bùa có liên quan gì đến cái chết này. Sau cùng tất cả vẫn còn là bí ẩn. Vào những năm 1980, ở Hồng Kông thường xuyên xảy ra các vụ giết người liên hoàn, có thể được gọi là thời kỳ đen tối. Mãi cho đến sau này, rất nhiều vụ giết người ấy vẫn chưa tìm ra lời giải đáp và vụ án 2 xác chết trong tòa chung cư Elizabeth của Vịnh Đồng La cũng không ngoại lệ. Có nhiều lúc tôi tự hỏi kẻ sát nhân đã nhẫn tâm ra tay giết chết 2 người đàn ông vẫn còn sống và hiện nay đang ở đâu. Có giả thuyết nào khác thì hãy cùng bàn luận thêm ở phần bình luận bên dưới nhé. Nếu các bạn yêu thích thì có thể ủng hộ Lật Án bằng cách ấn vào nút đăng ký và yêu thích video này. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.